Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh trung thu nha, với nhân trà xanh matcha cùng với trứng muối nè. Một món bánh mà mình thấy rất là đơn giản, nhận được yêu cầu thì hôm nay mình mới thực hiện được. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để làm luôn ha. Đầu tiên là mình dùng bột mì 150g nha, là khoảng 1 chén á. Thì mình dùng cái loại này bánh nó sẽ mềm ngon. Bên đây là mình có bơ đậu phộng nè, chút nữa thì mình múc bằng muỗng cho các bạn xem. Nước đường khoảng 80 cho đến 100g. Nước đường này thì mình nấu á. 30g dầu ăn tương đương 3 muỗng canh, cùng với baking soda. Rồi bây giờ mình sẽ cho 80g nước đường vào trong cái tô. 3 muỗng canh dầu ăn, nửa muỗng cà phê baking soda khoảng 2g thôi nha. Bơ đậu phộng mình sẽ múc 1 muỗng cà phê vung luôn cho nó thơm bánh và giúp cái vỏ bánh của mình nó mềm béo. Mình trộn đều lên để cho cái phần bơ đậu phộng này nó tan, nó hòa quyện vào nước đường. Rồi các bạn sẽ cho tiếp bột mì 150g, cho hết vô luôn ha. Rồi mình trộn đều, trộn từ bên dưới lên trên á, để cho nó ngấm đều nước đường. Nếu mà thấy có hơi khô, các bạn có thể thêm chút xíu nước đường nữa. Mình trộn thật là đều thì mình thấy bột của mình nó ẩm vậy nè, nó ẩm mềm, nó không có khô nha. Đậy lại mình để khoảng nửa tiếng đồng hồ cho nó nghỉ. Mình có 1 muỗng cà phê bột matcha, thêm chút xíu nước mình khuấy tan cho cái nhân trà xanh, khuấy cho nó tan cái là được à. Thì cái nhân đậu xanh này mình sẽ để đường link ở phần mô tả, các bạn có thể xem thêm cái cách xên nhân đậu xanh cho bánh trung thu nha. Cho tiếp cái matcha mình đã pha với nước nè. Cái phần nhân này là mình đã xên cùng với bột nếp chính và đường, muối. Các bạn cứ trộn đều, mình đảo ở mức lửa thấp để cho phần nhân nó quyện đều. Nó hơi khô khô lại một chút mới được, nhưng mà nó còn hơi ướt lặn chút ra cái bánh của mình nó sẽ bị sệ, nó không có đẹp nha. Mình làm 4 cái bánh, mình dùng 4 cái lòng đỏ trứng. Mình thêm dầu mè. Cái phần lòng đỏ trứng này mình đã rửa với rượu trắng rồi nha, để khử cái mùi tanh. Thêm dầu mè vô rồi các bạn sẽ đem đi hấp. Mình sẽ cho vào mình hấp khoảng 5 phút thôi là lòng đỏ nó chín ngon. Quay qua bên đây phần nhân nó cũng nguội rồi, các bạn sẽ chia ra làm 4 nha. Mình làm cái bánh này là 180g thì phần nhân mình dùng là 120g. Các bạn cứ chia ra vo cho nó tròn lại, rồi cái cho cái lòng đỏ trứng hồi nãy mình hấp chín vô chính giữa. Cái phần nhân này là nó mềm dẻo nhưng mà nó không có ẩm quá. Các bạn vo tròn lại cái là được rồi nha. Phần bột để nghỉ nửa tiếng. Bây giờ thì mình có thể chia bột luôn. Cái phần bột này mình sẽ chia ra làm 4 luôn ha. Mỗi một viên bột tương đương là khoảng 60g á. Các bạn sẽ dùng cái miếng giấy dầu để mình cán bột cho nó đừng có bị dính. Một chút nữa các bạn gói vô cái phần nhân nó cũng láng. Rồi cán vậy là được rồi, đừng có mỏng quá. Rồi cái mình lấy cái phần nhân mình gói vô. Cái bột này là ẩm mềm nè, ra cái bánh, cái vỏ nó mềm ngon lắm. Túm sát vô. Cho cái bột nó bao phủ hết phần nhân, đừng có cho nó ló ra bên ngoài nha, một chút mình nướng nó dễ bị khét lắm. Rồi các bạn vo tròn lại nha. Lăn lăn ở bên dưới vậy nè, cho cái bề mặt nó láng bóng á. Mình làm xong rồi thì phủ chút xíu bột mì khô để cho vào trong cái khuôn nó không có bị dính. Phủ một chút thôi nha, bao phủ ở bên ngoài. Làm 4 cái viên bánh luôn. Công thức này là mình làm 4 cái, còn các bạn làm nhiều hơn thì cứ nhân lên ha. Mình dùng cái khuôn này là 180g, khuôn lò xo thì các bạn bấm vào góc trái video xem thêm sản phẩm và mua ủng hộ kênh mình ha. Mình cũng rắc chút xíu bột mì khô vào trong khuôn luôn để chống dính. Các bạn nhớ đập cái phần bột cho nó ra hết rồi mới cho cái viên bánh vô ha. Mình in nhẹ là nó ra rồi. Lót ở bên dưới là cái miếng giấy dầu để chút mình nướng nó không có bị dính bánh.
một cái khuôn bánh hoa sen rất là sắc nét và dễ in, không có khó in đâu. Mình sẽ nướng bằng cái nồi chiên không dầu. Nhà mà có lò nướng hay có nồi chiên thì các bạn vẫn nướng giống vậy luôn ha. Nướng lần đầu tiên lò không có nóng cho nên là mình sẽ chỉnh 10 phút với nhiệt là 200 độ C. Còn nếu lò nóng thì các bạn 180 thôi ha. Hỗn hợp quét mặt bánh thì có một lòng đỏ trứng gà cùng với dầu mè. Mình cứ khuấy đều lên cái là được rồi. Cái lòng đỏ này sẽ giúp cho cái vỏ bánh của mình nó lên màu đẹp, kết hợp với dầu mè nó sẽ bóng và nó thơm. Sau khi kết thúc lần 1, mình sẽ lấy bánh ra. Bánh lúc này nó sẽ nóng nên là mình sẽ lấy nó ra khỏi cái lò, phun nước để cho nó giảm nhiệt lại, giúp cho cái mặt bánh của mình nó không có bị nứt. Khi mà nó nguội bớt thì mình hãy quét cái lớp trứng lên ha. Các bạn quét một lớp mỏng thôi, càng mỏng thì cái bánh nó càng có nét. Quét xung quanh luôn. Nếu mà quét dày là nó sẽ mất nét, mà quét ít quá thì cái bánh nó không đẹp. Rồi mình sẽ cho tiếp vào cái nồi chiên mình nướng lần 2. Lần 2 này thì các bạn nướng 10 phút 160 độ C. Kết thúc 2 lần nướng là 20 phút là bánh của mình nó đã chín rồi. Rồi bây giờ mình sẽ lấy nó ra. Do là nướng ở trong cái nồi chiên nên là cái đế bánh nó chưa có vàng thì mình sẽ cho vào trong cái chảo chống dính. Các bạn lên trên bếp ga mình nướng tiếp khoảng 5 phút nữa nha, để cho nó vàng cái đế bánh. Vậy là đã xong rồi đó. Dù là nồi chiên hay là nướng thì các bạn vẫn có bánh ngon thưởng thức, không có cầu kỳ gì hết. Bánh rất là đẹp luôn. Bánh này thì các bạn ăn liền cũng ngon, nhưng mà chờ qua 1 ngày thì cái vỏ bột nó sẽ lên màu đẹp hơn, thì mình ăn nó cũng mềm ngon hơn. Rồi mình sẽ cắt bánh cho các bạn xem nha. Cái bánh này là mình để được 1 ngày rồi nè. Qua 1 ngày thì cái màu nó sẽ lên đẹp và nó bóng. Nó tôm cái đường và cái dầu ra bên ngoài đó. Nhân trà xanh matcha kết hợp với trứng muối. Thơm quá các bạn. Vỏ bánh rất là mềm luôn. Làm cái công thức bánh ngọt là cái vỏ nó sẽ mềm hơn so với các bạn làm cái bánh mặn. Bánh 1 ngày thì màu nó sẽ đẹp vậy nè. Còn cái bánh mà các bạn mới nướng ra thì nó vẫn đẹp, nhưng mà nó chưa có được lên màu nhiều. Bánh này làm xong thì phải để 1 ngày hoặc là 2 ngày thì cái vỏ bột nó mới mềm ngon nha. Đây cái trứng muối. Trứng này là mình muối luôn ha. Rất là ngọt, thơm. Bột thì mềm mại. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha với món bánh trung thu matcha, trứng muối. Đừng quên đăng ký kênh, ủng hộ Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình, và mua thêm các sản phẩm thì mời các bạn bấm vào góc trái video chọn sản phẩm và mua ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.